màn ảnh Hoa ngữ. Khi nhắc đến thế hệ diễn viên trẻ tài năng của Showbiz, chắc chắn Hứa Khải và Đàm Tùng Vận là hai cái tên được nhắc đến nhiều nhất trong những năm gần đây. Họ đều có sự nghiệp vững vàng, tác phẩm nổi bật và quan trọng hơn, mỗi lần hợp tác đều tạo ra hiệu ứng mạnh mẽ, khiến khán giả phát cuồng vì chemistry tự nhiên như thật giữa cả hai. Mặc dù tính đến nay Hứa Khải Đàm Tùng Vận chưa đóng quá nhiều phim cùng nhau, nhưng chỉ một tác phẩm cũng đủ làm họ trở thành CP màn ảnh được yêu thích bậc nhất. Sự phối hợp ăn ý của họ vừa nhẹ nhàng, vừa sâu sắc, vừa có chút tinh nghịch đặc trưng của nữ và sự chín chắn nam tính từ phía nam diễn viên. Trong bài viết dài này, chúng ta sẽ khám phá những bộ phim mà cả hai đã cùng tham gia, vì sao họ được đánh giá là cặp đôi có khả năng cứu rating, hậu trường hợp tác, phản ứng khán giả và truyền thông, tại sao người hâm mộ mong họ tái hợp nhiều hơn, và cuối cùng, liệu hai người này có khả năng trở thành cặp song hot của thế hệ mới hay không? Trước khi nói đến tác phẩm chính, cần khẳng định rằng Đàm Tùng Vận và Hứa Khải chưa từng đóng chung phim cổ trang hoặc đại sản xuất trước năm 2023. Tuy nhiên, họ được fan ghép đôi rất nhiều nhờ visual hài hòa, khí chất hợp màn ảnh, đều từng đóng nhiều phim thanh xuân hiện đại thành công, và thế là hàng loạt phim fanmade của CP Khải Vận xuất hiện trên Douyin, Bilibili, khiến nhiều người lầm tưởng họ từng hợp tác trong một bộ cổ trang nào đó.